Lên cho anh em một cây Zippo Mỹ dòng Z41 đầu tròn lề 4 chấu, sản xuất năm 2001, đời đầu của Z41, được gắn thêm emblem quân sự đồng khối. Đấy. Cây Zip qua sử dụng còn rất đẹp. Âm hay bánh bén, ruột chuẩn Z41 01. Dòng Z41 này thì bản lề của nó chỉ có 4 chấu thôi. Đầu tròn, đít tròn. Bánh bén, bánh xe xỏ chỉ. Mạ chrome xước rất đẹp. Cây này giao lưu với anh em là 650k. Anh em nào ưng ý thì alo số điện thoại.